Chào các bạn, chào mừng hôm nay mình lại trở lại và nói về một số về vấn đề về loa. Tuy nhiên thì hôm nay mình giới thiệu cho các bạn một cái cách đóng thùng loa mà để các bạn tham khảo. Đó là đóng hai cái loa đấu đít vào nhau hoặc là đấu đầu vào nhau. Tại sao lại như vậy? Và như vậy liệu nó có thể tăng được bass cho loa hay không? Thì như mình phân tích từ hôm trước, từ trường của nam châm nó đi khá là dài, khá là rộng. Nó phải xa, phải đến 20 cm là ít. Nó bao phủ rộng đến như vậy đấy. Trong các loa BMB ấy, thì người ta ghép hai nam châm. Thì như phân tích hôm trước mình đã nói rồi. Và bây giờ mình vẫn giữ luôn cái ý kiến ban đầu của mình. Đó là ghép hai cục nam châm hút nhau, có nghĩa là các bạn tăng từ trường cho cục nam châm nó cùng một phía để đẩy cái cuộn dây nó mạnh hơn. Còn nếu như các bạn ghép hai nam châm theo chiều đẩy nhau thì có nghĩa là từ trường ở đấy cũng sẽ mạnh, nhưng mà nó mạnh theo cái kiểu khác. Một cục ở dưới sẽ kéo cuộn dây và một cục ở trên sẽ đẩy cuộn dây. Nó giống như một cái sợi dây vô hình, nó sẽ níu giữ cái cuộn dây lại để cho cái cuộn dây không văng đi xa hơn. Và nó không văng đi xa hơn thì nó giống như cái sợi dây chun, nó sẽ làm cho cái trống nó sẽ trở nên chắc hơn một chút, căng hơn một chút. Nhưng ngược lại, nếu như nam châm yếu thì các bạn không nên làm như vậy, mà các bạn nên ghép cùng một phía cho nó mạnh từ trường hơn về một phía để cho nó đẩy mạnh hơn cuộn dây. Còn nếu như nam châm yếu mà các bạn ghép theo kiểu níu kéo lại thì không có tác dụng mấy, mà thậm chí còn kém hơn. Hai cái loa nó chồng đít vào nhau đấy không phải là để người ta làm cho nó hay, mà ở đây người ta làm như vậy là để cho có một cái sợi dây vô hình, nó sẽ níu kéo giữa hai cái côn loa lại với nhau, để cho hai cái côn loa khi đập cái côn loa nó sẽ không bị văng xa hơn. Bởi vì hai cái loa mà chồng đít vào nhau thì có nghĩa là từ trường của hai cái này là ngược nhau rồi, và cho nên là tiếng trống nó sẽ trở nên căng hơn. Bởi vì khi mà có một cái gì đó níu giữ thì nó sẽ trở nên căng hơn. Níu giữ, nhưng mà níu giữ ở đây là níu giữ vô hình chứ không phải là níu giữ bằng tay. Cũng giống như cái mặt trống đánh ấy mà, mặt trống mà càng căng thì tiếng trống càng chắc. Và chính vì thế cho nên người ta không thiết kế là hai cái đít loa đó nó không hề thẳng nhau, mà nó hơi chéo nhau một chút, cũng như là nó có một cái khoảng cách nhất định. Đó là tùy theo thiết kế, kể cả là các bạn đặt gần hơn thì nó cũng càng căng hơn, nhưng mà nó sẽ có một chút ảnh hưởng đến. Nếu như nó níu mạnh quá thì cái cuộn dây nó sẽ không văng đi được xa và tiếng nó sẽ nhỏ đi. Chính vì thế nó sẽ tốn một chút công suất của âm ly. Muốn căng thì phải tốn công suất âm ly, cho nên người ta sẽ để ở một cái khoảng cách vừa phải. Và đây thì mình có để hai cái loa đối đầu vào nhau, đối đít vào nhau, thì nó cũng là cái tác dụng gọi là níu kéo nhau. Còn cái chuyện mà tại sao nó lại ghép hai cái loa vào một cái thùng, tức là thùng hở chứ không phải là thùng kín. Nếu mà là thùng kín thì là nó sẽ kín bưng luôn, nhưng ở đây là thùng hở và mặt phía đường trước gần như là không bịt. Tuy nhiên thì hai cái mặt loa phía nó lại úp xuống một tấm ván, và từ tấm ván đó nó lại làm ra cái cửa sổ thông hơi, và cái cửa sổ thông hơi đó sẽ là cái cửa sổ chính, là cái cửa sổ để thoát âm. Và cái cửa sổ phản pha to nhất chính là cái cửa sổ mặt trước, mà như hôm trước mình đã phân tích, cửa sổ phản pha rất quan trọng
bởi vì mặt trước của loa và mặt sau của loa đều có âm thanh hết, cho nên là cả cái phía đường trước ra như vậy. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mong là